Mọi người, vậy nó sẽ trở lại. Và giờ chúng tôi thực sự đang mặc áo thun và làm thế nào để chọn lựa của anh tùy thuộc vào. Với chất lượng không chỉ là bản thân vật chất mà còn dấu vân tay cho thiết kế mà anh sẽ đi. Để được in vào tài liệu áo phông giáo viên thực sự mà cô chọn làm việc cùng. Vậy đây chỉ là một tổng quan nhanh chóng. Anh sẽ không bao giờ học được nhiều về chuyện này nhưng anh nên hiểu rõ cơ bản. Lựa chọn của anh là gì? Vậy là thứ đầu tiên, chất lượng áo thun của anh cân nhắc chi phí vận tải 20-19-11 khi anh đang làm. Những quyết định này, một số người có thể cân nhắc một cái áo nặng dày để trở thành một chất lượng cao hơn. Một số người có thể cân nhắc một cách mỏng manh như áo để có chất lượng cao hơn. Vậy đó thực sự là một người anh biết được ưu tiên hơn một mối quan tâm chất lượng. Nhưng anh sẽ phải tuân thủ sở thích của khách hàng. Rất nhiều người sẽ làm là họ sẽ có cả hai loại vật liệu có sẵn cho họ. Khách hàng ít thời gian, xem ai bán tốt hơn, và rồi cái đó không bán tốt đến mức họ sẽ loại bỏ nó từ danh mục của họ. Anh không cần phải làm thế, nhưng xem xét thực sự mua một cái áo từ mỗi nhà sản xuất cá nhân của mỗi loại. Được ổ cách cô có thể cảm thấy nó và cô có thể nhìn thấy nó và cô có thể thấy nếu khâu tốt hay lên. Được ổ tiêu chuẩn của anh có thể xem liệu có mềm hay không, nếu nó thoải mái không, nếu nó có thể hợp với nhau. Đó là một số yếu tố chất lượng mà cô sẽ phải tìm khi cô quyết định trên loại vải thật sự mà anh sẽ sử dụng và làm thế nào họ đặt cùng nhau để làm cho nó một cái áo. Những yếu tố chất lượng này bao gồm cả sự mềm mại và cân nặng, cho nên thứ tiếp đưa ổ chúng ta sẽ đi. Để nói về việc thực sự nhanh chóng trở lại là bản chất dấu vân tay thực sự. Cảm ơn đã có những phương pháp phổ biến ngoài kia để in lên áo thun và đó là những gì chúng ta sẽ đi. Để được xem qua những đoạn phim sau. Và bao gồm cả việc in ấn màn hình, truyền nhiệt trực tiếp vào quần áo và yêu cầu in ấn. Vậy những gì chúng ta sẽ trải qua ở cuối khóa học là cách làm đưa ổ yêu cầu, bởi vì đó là điều cho phép anh điều hành công việc này mà không có hàng tồn kho. Và thực sự là cách dễ nhất và nhanh nhất và đáng giá nhất. Tỷ lệ của anh nhỏ hơn nhiều, nhưng lần nữa thì việc này sẽ dễ dàng hơn nếu anh có thể làm việc tốt hơn nếu anh phải mua hàng. Anh không có tiền để làm điều đó từ lúc đi. Vì vậy, đến lúc cô có thể chọn những thứ khác nhau. Nhưng một lần nữa, tất cả chỉ là những điều cơ bản để anh hiểu được những gì ngoài kia để anh có thể tốt hơn. Tự làm quen với tất cả những lựa chọn có sẵn. Một nơi tốt đẹp mà tôi muốn các anh thực sự xem xét sẽ là trang web mà tôi có ở đây. Trên màn hình tạp chí áo thun trực tuyến đã chọn một ít áo thun hoàn hảo và họ thực sự có. Vượt qua một số khả năng nổi tiếng nhất. Vậy là cô có phong cách này và họ đi qua một số hướng dẫn chất lượng mà tôi đã đặt. Thông qua những màu sắc và màu sắc thay thế quần áo Mỹ và vị dịu đàn và tone pets. Và vì vậy những gì cô có thể làm là một loại đọc nhiều hơn về những thứ này và những thứ này. Họ phải đề nghị cho đến khi lựa chọn sản xuất. Một khi cô đã trải qua và cô tự quen với những thứ này và hy vọng rằng cô đã trải qua. Và thực sự gửi vài cái này đến cửa của anh để anh có thể cảm thấy và chạm vào chúng một mình trong người. Rồi cô sẽ biết cô muốn cung cấp gì cho khách hàng của mình. Vậy nếu không có thêm đồ, chúng ta sẽ nói chuyện. Loại in đầu tiên trên một cái áo là phương pháp được gọi là in màn hình. Tôi sẽ gặp anh ở đó.